Chào Đạt Phi Hí nha. Chào Khoa, chào Ngơ. Già quá. Chào các bạn. Chào Tiếng Đẹp Trai, chào Bo. Hello các bạn nha. Hello Sói Tuyết. Chào Hoàng Tuấn. Chào anh Quang. Khi xưa Alibaba như vầng trăng xanh chiếu trên trần gian. Alibaba. Bạn kêu tóc giống Alibaba. Tôi chưa có xem phim đó bao giờ hết á. Hôm nay lại mưa nữa. Ôi buồn ngủ quá ta. Tóc này là tóc tiên đấy. Alo, sao nó hú hú ấy? Hello bé Vân nha. Hello cò, hello anh mèo, hello anh Ti. Trời cò kiểu này là cò muốn bị cấm chát nữa đây mà. Anh đang coi hai room. Chào Tín Phong nha. Chào bé Hi Hi. Justin cởi về. Anh Ly cái gì? Men thì có sao đâu. Kiểu này không phải là kiểu tóc của Alibaba mà là kiểu tóc bọ cạp đấy các bạn. Các bạn có thấy giống đuôi con bọ cạp không? Đúng rồi. Tô đó rất đúng. Hôm nay chắc chắn là hát không hay bằng hôm qua rồi. Hôm nay no quá. Lina bọ cạp. Hello Taki. Hát nha. Rồi thiệt từ không muốn hát, chỉ muốn ngồi nói chuyện thôi à. Ánh mắt này có xích bị em. Trời ơi, có cái đuôi gà nào mà nó như này không trời, khúc giống cục xúc xích. Hát bài Blank Space nhé, tại vì bài đó nó không có quá khó. Không có đoạn cao cũng không có đoạn thấp. Giống lạp xưởng. Hello Violet, chào Phan Thiên Thiên. Nice to meet you where you've been. I could show you incredible things. Magic, madness, heaven, sin. Saw you there and I thought, oh my god, look at that face. You look like my next mistakes. Love's a game, wanna play. New money, suit and tie. I can read you like a magazine. Any funny rumors lie. And I know you heard about me, so hey, let's be friends. And then to see all this oneness, grab your passport and my hand. I can make the bad guy whisper a wicked. So it's gonna be forever. It's gonna go down in flames. You can tell me when it's over, if the high was worth a pen. Gonna always love his lovers. They tell you I'm insane. Cause I know you love the players and you love the games. Let's be a bit less. We take this way too far. And if you bring less, always the nicest star. Gonna always love his lovers. They tell you I'm insane. But I got blank space, baby. And I'm about to make. Terry leaves, recon sky. I could show you incredible things. Soulless kisses, even air. You're the king, baby, I'm in. Find out what you want. Be that girl for the man. Wait, the worst is yet to come. Oh no. Screaming
I can make all the tables turn. Rose garden, feel it fall. Keep you scared, can guess like, oh, you're my girl. Who is she? I get drunk on jealousy. But you come back, it's time to leave. Cause darling, I'm not married to a daydream. Không nghe chỗ đó. Chào Bon. Chào Bon mặt khổ. Cái gì mà idol có quyền gì ạ? À, các bạn không hiểu thì tại vì biết sao không, cái áo này nè, nếu mà thả tóc ra nó sẽ bị già, cho nên là phải làm tóc đó. Các bạn không biết thì thôi. I love you. I love you. I love you. Cấm cái gì ạ? Không biết em cấm cái gì ạ? Ừ, ly cấm mà. Thế hả? PR là em khóa luôn. Giám sát viên thanh siêu đáng yêu này em khóa luôn. Đáng lẽ idol đang lên sóng là phải có quyền khóa giám sát viên chứ. Kỳ quá. À anh Thanh ơi, em hỏi nè, chút nữa em show xong qua ký hợp đồng được không? Có ai ở lại không? À hello bạn Bình Yên. Có anh Ti hả? Nhắc anh Ti ở lại 10 giờ em qua ký nha. Em sợ lắm, lương trễ em sợ. Em sợ. À, hát nha. Dạ, em show xong rồi em qua. À, chào Bông. Các bạn thích bài gì nè? Idol chứ không phải idol nha. Không có đồn. À, idol mình tên là Ly nha bạn. Ok, hát giữ em đi nhé. Ly ngố nó kêu sao? Em phải ở trước khi hát chứ không đang hát mà ở là hát gì không được. Đêm nay em bỗng thấy mình cô đơn trong vòng tay thân quen. Sau đêm nay có lẽ em sẽ phải buồn những giấc mơ, những lần lờ. Có sai không khi trong lòng còn chút yêu thương xưa buồn vương? Thật tâm em không muốn đôi ta xa cách nhau. Có sai không đêm thì em vẫn nghe âm thanh ấy, hương mùi hương cũ như vừa mới đây, là do em quá cha cho rằng mình đúng. Em cứ ngỡ năm tháng xa hết bao nhiêu kỷ niệm cũ. Giấc mơ mọi người vì em cũng đang lạc lối, và anh hãy nói thật lòng anh rất thương rất buồn. Chỉ cần anh gọi tên em sẽ đứng lại giữ em đi và nói yêu em. Đôi khi em vô thức gọi tên dẫu kề vai bên anh, có đôi khi em nên tâm tư một mình.
xưa buồn vương. Thật tâm em không muốn đôi ta xa cách nhau. Có sai không thì đêm em vẫn nghe âm thanh ấy. Thoáng mùi hương cũ như vừa mới hay là do em cố cho rằng mình đúng. Em cứ ngỡ năm tháng xa hết, bao nhiêu kỷ niệm cũ, rằng em không thể lựa chọn cho giấc mơ mọi người, vì em cũng đang thì xinh hơn, nhưng mà thả miết liền cũng chán nữa. À, với lại mình cột kiểu này cho nó lạ, thà lạ nhưng riêng mình ta còn hơn là bị hòa tan với mọi người. Chào chú Kiên. Đúng rồi, đuôi tóc có độc. Lạ thì không lạ lắm, nhưng mà thấy các bạn cũng phản ứng quá trời, vậy là thành công rồi. Trời ơi, Mạnh thích bài uống trà nữa hả? Các bạn nào thích bài uống trà thì cho mình phím 1 đi. Quang Chiêu no, Thảo Phương số 2. Ôi trời ơi, dạo này số 2 nhiều thế. Ngày xưa mình kêu số 1 quá trời luôn, bây giờ không ai dám cho số 1 nữa. Thật là lạ kỳ. Wow. Wow. Ôi thế rồi không thành công rồi nha. Các bạn đã thua rồi, các bạn nhiều số 2 hơn. Chuyển qua. À ok, hát bài này. Hát bài trà sữa nha. Trà bây giờ đã được nấu trà sữa. Trời, vợ của anh Thanh à. À Ly hơi già cho nên hỏi Ly ngại quá. Sinh năm 92. Một mình ngủ chưa? Một mình ngồi bên Trời ơi, một mình quá hết lộn. Lại lại nha, rút kinh nghiệm nha. Sao này nó vô kỳ vậy? Một mình ngồi bên quán quen ngày xưa, tìm về hương thơm của ly trà sữa hôm nào. Và ngày đôi ta sánh bước
chữ nó chậm hơn nhạc hát không được. Hàng chi hồi nãy Ly vô đúng rồi mà Ly tưởng là chưa vô. Thử lại nha. Cái bài này song ca của Bảo Thi với Khang Lân á, cho nên con gái một hát một mình thì đảo lên đảo xuống không sao. Đánh võng. Một mình ngồi bên quán quen ngày xưa, tìm về hương thơm của ly trà sữa hôm nào. Và ngày đôi ta sánh bước cùng nhau, sát vai kề vai, em vẫn in đậm trong tim, vì đâu đôi tim bỗng xa rời nhau. Hát chiếu xíu. Từng hạt pha lê vẫn nguyên mùi hương hôm nào. Giờ em trốn nào cùng ai, xưa anh tặng em làm em nhớ nhiều. Ngày đó anh và em cùng nhau bao nhiêu kỷ niệm, mà vì đau đôi tim yêu vội xa. Mình ước mong ngày mai tình yêu chắc sáng và xóa đi buồn đau lòng em bấy lâu. Dù bão sóng gió muộn phiền cũng chẳng đổi rời, trà xưa vẫn in sâu giấc mơ một qua. Phạm Thái Sang và đang đến với show chiếu lại nha. Thôi bài này Ly bỏ qua nha, bởi vì lâu quá rồi Ly không có hát lại cho nên cái đoạn sau quên mất tiêu cái nhạc nó làm sao. Hát bài này đi. Hello mèo. À các bạn thích khóc thêm lần nữa nha. Hát khóc thêm lần nữa Ly giả giọng Bảo Thi. Ngày trước Ly giả giọng Bảo Thi cũng giống nhưng mà bây giờ đỡ nhiều rồi. Ok, yêu cầu bài hát có gì đây ta, sao nó không báo. Ôi dồi ôi, đếm ngược đếm xuôi lại đấm nữa, chắc Ly phải đấm bao một cái quá à. Dòng chữ phai nhòa trên cát, biển xóa đi từng dấu chân in hằn. Ngọn sóng xô vào giấc mơ đêm hôm nào, tay cầm tay nghẹn ngào như không nói. Bờ cát vẫn gọi tên anh, ngọn sóng vẫn chờ bước chân anh quay về. Dù biết ta để mất nhau mãi mãi, nhưng tim em luôn mong chờ một ngày. Chờ hoài trong giấc mơ xin đôi mình nước mắt là niềm đau, và giờ này em không thêm lần nữa thôi. Khóc cho lần yêu cuối để nước mắt tan vào mưa nhớ, dẫu biết bàn tay ấy sẽ ấm áp bên bàn tay khác. Lối đi nào cho em đi tìm một cơn mưa, lối đi nào cho anh đi tìm hạnh phúc riêng. Bờ cát vẫn chờ con sóng, sống bây giờ xa lắm, người vẫn nhìn vì sao ước. Chúc anh được hạnh phúc, dù chữ nằm đầu trên cát nay tan vào tận hư vô. Thôi nhé anh, từ nay em trôn vào sâu trái tim bóng hình anh. Tao là vợ chồng thanh mày ý kiến. No. Here. À liên khúc Bảo Thi. Trong cuộc nhà say đắm nhau về với nhau tình đôi ta.
trao cho em nụ hôn. Baby anh quay về đây nhé, cho tim em phơi đi nhớ thương và tình yêu đôi. Ta còn khúc sợ vì sao đã có anh trong đời này. Có những lúc bệnh hiu, mình nằm trên căn phố quen, nhìn bao người tay nắm tay, lòng em càng thêm nhớ đến anh. Ngày này người em yêu, sao anh đã ra đi quá nhanh? Trời sao nhiều bài uống trà quá giờ. Cảm ơn cô Miho.
Ly hát bài nào? Hả? Con só nó kêu ú ú. Bài này nghe giọng khủng. Mà không biết là nghe giống khùng hay là nghe giọng khủng ta. Nhưng mà thôi mình cứ dịch là nghe giọng khủng đi. Cứ thế mong chờ, Ly không biết. Hay thiệt. Shake it like Molly. Bài đó chị không biết, chị biết hát mỗi Shake it like Molly. Uống trà hả? Uống trà đúng không? Đừng hối hận nha. Sao ngày nào cũng hát bài này mà các bạn yêu cầu hoài à? Phải hát hay gì đâu. Hát dở như hôm qua luôn. Các bạn có ngăn Ly lại không? Ho. Sáng sớm tôi tỉnh dậy rất sớm, đôi mắt cứ lim dim. Bố kêu mày vào uống với bố một ly trà nào nắng sớm. Hôm nay học thanh nhạc rồi cho nên là hát hay hơn hôm qua. Tờ báo sáng trên tay ung dung làm trà rồi xin tin tức thế nào. Mẹ kêu mẹ hỏi chuyện học hành, mẹ làm cho mẹ cứa sang. Chị kêu mình chuẩn bị được gì, đồ này mày úi chưa. Bố thì nói chuyện về xăng dầu, nhìn tình thì lại chứng khoán. Cả nhà quay quần bên ấm trà. Bố cười mẹ cười chị cười. Ô tôi cười. Sớm tôi tỉnh dậy rất sớm, đôi mắt cứ im dìm. Bố kêu mày vào uống với bố một ly trà nào nắng sớm. Chiếu qua rèm cửa sổ, tờ báo sáng trên tay, ung dung làm ngụm trà rồi xem tin tức thế nào. Mẹ kêu mẹ hỏi chuyện học hành, mẹ làm cho một bữa sáng. Chị kêu mày chuẩn bị được gì, đồ này mày úi chưa mày. Bố thì nói chuyện về xăng dầu, kinh doanh rồi là chứng khoán. Cả nhà quay quần bên nắm cha. Bố cười mẹ cười chị cười. Tôi cười. Ai ở đâu ạ? Ở đâu? Hãy nhớ lấy ai. Về đi, về uống một ngụm trà với bố mẹ. Ai ở đâu nhé? Ở đâu? Hãy nhớ lấy ai. Về đi, về uống một ngụm trà với. Âm thầm thể hiện. Ok em, chị đã nhận được nhận xét của em rồi, em không cần phải nói nữa nha. Làm người khác buồn thì không có tốt. I love you. Cấu trúc I love you. Bẩm sinh rồi cho nên là em có nói chị cũng không có đẹp lên được. Ok. Bài gì ta? Freedom of the Rain á. À,
Tự nhiên quên mất cái chữ freedom đó viết làm sao. Mà chắc sao nó cũng ra. À đúng rồi. Bài style Ly không có biết hát nha. Cái gì đây chờ. À, cái bài này có karaoke nè, thử xem nó có. Ok, Ly hát bài Dường Như Ta Đã nhé. Hôm nay Ly dậy sớm xong rồi buồn giờ buồn ngủ quá. Tưởng dậy sớm là gì đâu hay ho chứ. Sáng nay Ly có khoe với mấy bạn là Ly dậy sớm. Tưởng hay đây gì, ai về giờ buồn ngủ.
Hát bài Ly thích nhất hả? Bài Ly thích nhất là bài gì ta? À, Ly thích nhất là bài All of Me. À, bro thích bài Đôi mắt. Ôi, có bạn nào tên là Già Làng đấy? Ăn trộm tên Ly à? Hay là bạn là Già Làng khác? Ly là Già Làng lá nha. Trôi mãi, trôi về nơi xa. Mây cũng tiếc nuối tình chúng ta những ngày qua. Mây buồn tha thiết, áng mây trôi đi lặng lẽ. Cuộc tình ngày nào này thôi cũng trôi xa mãi. Còn yêu nhau nữa không? Trái tim em như lặng câm khi cất tiếng hát. Nỗi đau chia lìa nhau, em buồn biết mấy, biết ta xa nhau từ đây. Yêu em mà sao vẫn cứ em ăn gà, anh cũng nhanh con gà đi. Giờ thời gian nơi chân trời, tình yêu đó sẽ mãi chỉ là bóng mây trôi vào đêm. Mây buồn mây khóc, em buồn em khóc. Sẽ mãi chỉ là giấc mơ những ngày thơ. Thôi mình xa cách, thôi tình đã mất. Em quay lưng cho nước mắt dâng tràn đôi mi. Hôm nay hay chọn lộn beat nên cũng không có hay đâu Su ơi. Thấy họ thấy dở quá nên là nói chuyện luôn. Em thích ăn thịt gà lắm, mà đặc biệt là thịt mấy con super gà, gọi tiếng Việt là siêu gà. Mấy con đó thịt nó chắc ngon lắm. Mà em thích nhất là món gà xà xả ớt á. Em trộn nghĩ là nó sẽ rất ngon. Thôi Ly bỏ qua, bữa sau Ly hát lại bài này nha, hôm nay bỏ đi. Ok, Ly hát bài Counting Star nhé. Darin Waters Range. À, Darin có một cái bài gì Be What You Wanna Be cũng gì cũng hay lắm này. I'm not that old, I don't think the world is old. Just doing what we told. I
Nhờ đến cái đạn lẹo lưỡi thì phải. Chưa phải không? Bài này có cái đạn lẹo lưỡi thì sợ lắm luôn. Feeling love and I feel it run. I'm this fever every time. Hope is for let the world make that money watch you burn. Oh, when I'm not that old young, when I'm not that bold, I don't think the world is so. Just doing what we told. Take that money, watch it burn. Sing in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn. Sing in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn. Sing in the river, the lessons I learned. Take that money, watch it burn. Sing in the river, the lessons I learned. Everything that kills me makes me still alive. I've been loving losing sleep, dreaming about the things that we could be. Trời ơi, trời ráng hết bài để uống miếng nước mà không không kịp tại vì bể rồi. Baby, I've been having pain hard. So no more counting dollars, we'll become stars. Ok, đây hát bài giờ có lỗi lầm nhé. Thực ra Ly cũng trắng vừa vừa thôi mà tại cái cam này nó lừa tình các bạn á. Của Sơn Tùng Ly chỉ thích những cái bài nhanh nhanh thôi, còn mấy bài chậm chậm thì thấy không hay.
khi bên anh em thấy điều chi, khi bên anh em thấy điều gì, nước mắt rơi khẩn kề lan mi, chẳng còn xít những giây phút, chẳng còn những ân tình. Xí xí, Ly đang định hát sang cái bài với em là mãi mãi luôn. Chẳng còn suy tư vây kín, chẳng còn cô đơn lúc vắng xa, chỉ còn thương yêu. Định hát sang bài đó luôn, mà lỡ rồi hát lại nha. Khi bên anh em thấy điều chi, khi bên anh em thấy điều gì, nước mắt rơi gần kề lần mi, chẳng còn những giây phút, chẳng còn những ân tình. Gió mang em rời xa nơi đây, khi xa anh em nhớ về ai, khi xa anh em nhớ một người chẳng không phải một người như anh. Người từng làm em khóc, người từng khiến em buồn. Buông bàn tay rời xa, lặng thinh bước đi. Hạt mưa rơi bùa vây trái tim hiu quạnh, ngàn yêu thương thuộc cái khúc này lắm. Chắc là chỗ này sao lạ quá kìa. Yêu thương không còn ở đây hát sao? Yêu thương không còn nơi đây, anh mang tình buồn theo gió mây. Cơn mưa về mong manh cốc về, ta vẫn bao nhiêu mấy phút giây. Mưa rơi trên đôi mi con lúc rap, rap là rap phải không? Mà chỗ này rap không? Hay là nó đang hát vậy? Chỗ này đang rap phải không? Rap hả? Rap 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 rap. Tôi đang rap, tôi đang rap. Mưa rơi bùa vây trái tim hiu quạnh, ngàn yêu thương vụt tan bóng xa. Người từng nói ở bên cạnh anh, mỗi khi anh buồn, cứ xa xa lời nói kia như gió bay. Đừng bỏ rơi bàn tay ta và mẹ, cầm bông hoa chờ mong nhớ thương. Làm sao quên người hai tình anh mãi như hôm nào, vẫn yêu người và vẫn mong em về đây. Giọt nước mắt tại sao cứ lăn rơi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
thâm hả? Bởi vì Ly không có make up đấy. À, Ly không make up mà nhìn ảo ghê không? Cái cam này nè, mà cái quần thâm thì cam không che được, cam đẻo à. Đi không biết hát nha. Nếu mà biết hát thì hát liền à. Gọi đồ ơi, ai giúp đỡ tôi kịp sáng đỏ. Bên kia sông này người ta đang tưng bừng đón dâu. Gọi đồ ơi, có sao không có ai đưa đồ để con đò buồn yêu quanh bến quê. Chẳng còn ai nhớ mong mình nữa. Ngày đi em đưa tôi qua đó chiều, em hứa bao điều mãi đợi chờ nhau, nhưng mà sao em lại quên. Em quên câu yêu thương bao năm xa quê hương, nên ai nghe sắc son câu thề mà người xưa bỏ bên người ta đang tưng bừng đón dâu.
các bạn nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. À, cảm ơn Vicro. Hôm sau vào xem show Ly đi thì Ly sẽ hát nha. Như thứ năm Ly mới có show lận. Bạn đang băn khoăn, bạn đang suy nghĩ khi có quá nhiều hình thức quảng bá cho doanh nghiệp của mình. Chọn hình thức quảng bá nào để nhanh chóng, hiệu quả nhất, tiết kiệm nhất. Thương hiệu TV.com chính là địa chỉ tin cậy của các doanh nghiệp.